Hi there, welcome to my channel, crewvn.com. Hãy thử tưởng tượng về trách nhiệm khổng lồ khi điều khiển một con tàu vận tải khổng lồ băng qua đại dương. Nhưng có một sự thật mà ít ai biết đến. Trước khi con tàu đó nhúc nhích dù chỉ một ly, một quy trình kiểm tra vô cùng quan trọng đã phải diễn ra. Mục đích là để đảm bảo nó có thể được điều khiển một cách an toàn nhất. Và tất nhiên, việc này không đơn giản chỉ là bật một cái công tắc. Nó là cả một nghệ thuật đòi hỏi sự chính xác, phối hợp nhịp nhàng và kinh nghiệm dày dặn. Máy trưởng Khôi đã tóm gọn tầm quan trọng của nó trong một câu rất đắt giá. Đây không phải là một công việc bảo dưỡng thông thường đâu. Nó là một bài kiểm tra mang tính sống còn, một lời cam kết về sự an toàn, và nó luôn diễn ra vào những thời điểm căng thẳng nhất của mỗi hành trình. Hầu hết chúng ta chỉ thấy được kết quả cuối cùng thôi, hình ảnh một con tàu đồ sộ đang lướt đi trên sóng. Nhưng đằng sau cảnh tượng hùng vĩ đó là cả một quy trình vô cùng tỉ mỉ và phức tạp. Vậy thì, hôm nay, chúng ta hãy cùng nhau vén bức màn bí mật, đi sâu vào những gì thực sự diễn ra trong phòng máy lái, để xem sự phối hợp và chuyên môn nào đã giữ cho những gã khổng lồ này luôn đi đúng hướng nhé. Được rồi, đây là lộ trình của chúng ta. Đầu tiên, chúng ta sẽ xem tại sao công việc này lại quan trọng hơn nhiều so với việc chỉ tích vào một danh sách. Sau đó, chúng ta sẽ tìm hiểu về vũ điệu phối hợp giữa buồng lái và buồng máy. Tiếp đến, chúng ta sẽ đi vào chi tiết các bước chuẩn bị và thực hiện. Và cuối cùng, chúng ta sẽ đúc kết lại ý nghĩa thực sự đằng sau tất cả những điều này, một cam kết không thể lay chuyển về sự an toàn. Chuyện tích vào một cái checklist, có lẽ ai cũng làm được. Nhưng để kiểm tra hệ thống lái của một con tàu, nó đòi hỏi một tư duy hoàn toàn khác. Đây không phải là một thủ tục giấy tờ cho có. Và đây chính xác là điều mà máy trưởng Khôi muốn nhấn mạnh. Mục tiêu thực sự sâu sắc hơn thế rất nhiều. Nó là việc xác nhận một cách chắc chắn rằng hệ thống sẽ phản ứng chính xác trong những khoảnh khắc quan trọng nhất. Đặc biệt là khi con tàu đi vào vùng nước hẹp hoặc gặp phải những tình huống khó khăn. Vậy rốt cuộc, bài kiểm tra này xác nhận những gì? Nó giống như một buổi khám sức khỏe tổng quát cho hệ thống vậy. Nó trả lời cho hàng loạt câu hỏi quan trọng. Lệnh từ buồng lái có được thực thi chính xác không? Các bộ nguồn có đang hoạt động tốt không? Hệ thống báo động có vấn đề gì không? Và một điều cực kỳ quan trọng, các phương án dự phòng và khẩn cấp đã sẵn sàng để hoạt động ngay lập tức chưa? Rõ ràng rồi, một người không thể nào thực hiện được bài kiểm tra này. Nó đòi hỏi một sự phối hợp, gần như là một vũ điệu, được dàn dựng công phu giữa hai bộ phận quan trọng nhất trên tàu. Cứ hình dung đơn giản như thế này, một bên là bộ não ra lệnh và bên kia là cơ bắp thực hiện. Và sự phân chia vai trò này rất rõ ràng nhé. Một bên là bộ não, chính là buồng lái, nơi đưa ra các lệnh điều khiển và quan sát phản ứng tổng thể của con tàu. Và bên kia, chúng ta có cơ bắp, đó chính là bộ phận máy, nơi đảm bảo toàn bộ hệ thống cơ khí, thủy lực và điện tử phía sau hoạt động một cách trơn tru để thực thi những mệnh lệnh đó. Vậy thì, làm thế nào để bộ não và cơ bắp nói chuyện được với nhau? Phải có một sợi dây thần kinh kết nối. Và vai trò đó thuộc về sĩ quan bánh 2. Họ chính là cầu nối đảm bảo rằng, như trong nguồn tin có nói, buồng lái không thử nghiệm một cách mù quáng và buồng máy không chuẩn bị trong im lặng. Chính họ là người phá vỡ sự im lặng, đảm bảo hai bên luôn đồng bộ với nhau. Được rồi, lý thuyết là vậy. Giờ hãy đi vào thực tế xem quy trình này diễn ra như thế nào. Và điều có thể sẽ khiến nhiều người ngạc nhiên là một bài kiểm tra thành công lại bắt đầu từ rất lâu trước khi lệnh điều khiển đầu tiên được đưa ra. Tất cả đều nằm ở giai đoạn chuẩn bị. Giai đoạn này có 4 điểm mấu chốt, mọi thứ bắt đầu với thời gian, phải phối hợp chặt chẽ với buồng lái. Tiếp theo là kiến thức, phải xem lại tất cả các khiếm khuyết đã biết để không có bất ngờ nào xảy ra. Sau đó là giao tiếp, thiết lập một kênh liên lạc thông suốt,
Và dĩ nhiên, không thể thiếu, quan trọng hơn hết thảy là an toàn. Kiểm tra toàn diện chính không gian phòng máy lái. Và cái điểm cuối cùng về an toàn này thực sự là một nguyên tắc vàng. Máy trưởng Khôi có một câu nói rất thấm thía về nó. Nguyên tắc ở đây là gì? Rất đơn giản. Con người luôn phải được đặt lên hàng đầu. Trước khi bất kỳ cỗ máy nào được khởi động, môi trường xung quanh phải tuyệt đối an toàn. Ok, sau khi đảm bảo phòng máy an toàn, sĩ quan máy sẽ là một vòng kiểm tra kỹ thuật cuối cùng. Nó giống như một danh sách kiểm tra trong đầu vậy. Mức dầu có ổn không? Có thấy rò rỉ mới nào không? Nguồn điện đã sẵn sàng chưa? Bảng báo động có báo lỗi gì bất thường không? Chỉ khi mọi thứ đều ok, đều xanh thì họ mới báo lên buồng lái. Rồi mọi thứ đã được chuẩn bị xong, giờ là lúc thực hiện bài kiểm tra. Nhưng đây mới là điểm khác biệt của một kỹ sư lành nghề. Họ không chỉ nhìn bánh lái di chuyển, họ còn lắng nghe, cảm nhận và chẩn đoán sức khỏe của toàn bộ hệ thống qua từng chuyển động. Và quá trình này cũng rất bài bản. Bước 1. Báo cáo sẵn sàng lên buồng lái. Ngay sau đó khi các lệnh được đưa ra, sĩ quan máy sẽ dán mắt vào hệ thống, quan sát từng phản ứng nhỏ nhất. Họ sẽ kiểm tra việc chuyển đổi giữa các chế độ điều khiển, xác nhận các hệ thống báo động hoạt động bình thường và cuối cùng xác minh rằng hệ thống lái khẩn cấp luôn trong tư thế sẵn sàng. Và xuyên suốt quá trình đó, có một câu hỏi luôn hiện hữu trong đầu người kỹ sư: bánh lái có đang di chuyển một cách khỏe mạnh không? Đây là một câu hỏi rất sâu sắc. Ai cũng có thể thấy bánh lái đang quay, nhưng chỉ một chuyên gia mới có thể đánh giá được chất lượng của chuyển động đó. Vậy, không khỏe mạnh nghĩa là sao? Nó có thể là những dấu hiệu rất tinh vi. Đó là những tiếng kêu lạ mà bình thường không có, những rung động mà một người thiếu kinh nghiệm có thể bỏ qua. Nó có thể là sự biến động bất thường của áp suất thủy lực, hay một vết rò rỉ mới dù là nhỏ nhất. Bất cứ dấu hiệu nào trong số này đều là một lá cờ đỏ, báo hiệu một vấn đề tiềm ẩn cần được xử lý ngay. Kiểm tra xong rồi, giờ đến một phần cũng quan trọng không kém. Giao tiếp. Nếu mọi thứ trơn tru, báo cáo sẽ ngắn gọn và rõ ràng, hệ thống sẵn sàng. Nhưng nếu có dù chỉ một chút bất thường, ví dụ như một vết rò rỉ nhỏ, nó phải được báo cáo một cách trung thực và đầy đủ. Sự minh bạch ở đây là tuyệt đối vì nó liên quan trực tiếp đến an toàn của cả con tàu. Và khi mọi thứ đã xong xuôi, còn một việc cuối cùng không thể bỏ qua. Đó là gì? Ghi chép. Mọi thứ từ checklist, nhật ký máy cho đến hồ sơ kiểm tra đều phải được ghi lại một cách cẩn thận. Mọi người có thể hỏi tại sao phải kỹ lưỡng đến vậy? Câu trả lời rất đơn giản, để đảm bảo rằng mọi bất thường, dù là nhỏ nhất, đều được theo dõi và giải quyết, tránh cho nó trở thành một vấn đề lớn hơn trong tương lai. Vậy, sau khi đã đi qua tất cả các bước, bài học lớn nhất ở đây là gì? Nó không chỉ là một loạt các thao tác kỹ thuật, mà sâu xa hơn, nó là cả một triết lý về sự chuyên nghiệp, trách nhiệm và sự cẩn trọng. Và máy trưởng Khôi đã tóm gọn triết lý đó vào một công thức rất dễ nhớ, 5 chữ C. Đó là Coordinate, phối hợp, Confirm, xác nhận, Check, kiểm tra, Communicate, giao tiếp và Close out, hoàn tất. Một công thức thực sự gói trọn tinh thần của một bài kiểm tra chuyên nghiệp và toàn diện. Và rút cuộc, tất cả đều quay về với ý nghĩa cốt lõi nhất. Bài kiểm tra máy lái không phải là một công việc giấy tờ. Nó là một lời cam kết, một lời thề danh dự giữa buồng lái và buồng máy, rằng họ đã làm tất cả những gì có thể để đảm bảo con tàu luôn có một bàn tay lái thực thụ, luôn an toàn và chính xác. Và điều này thực sự khiến chúng ta phải suy nghĩ rộng hơn phải không? Chúng ta chỉ thấy những con tàu, những container hàng hóa, nhưng đằng sau đó là cả một thế giới của vô số những quy trình thầm lặng, những con người tận tụy đang ngày đêm làm việc. Đó là một mạng lưới phức tạp của kỹ năng và sự cống hiến, âm thầm giữ cho thế giới của chúng ta vận động. So in the next part of our training session, we'll cover the step-by-step procedure for steering gear pre-arrival and pre-departure testing, as well as bridge engine coordination. CE Khôi, em biết là phần này rất hay gặp trong phỏng vấn, kiểm tra PSC và cũng là công việc sống còn trước khi tàu vào cảng hoặc rối cảng. This part is very common in interviews and PSC inspections, and it is also a critical task before the ship arrives at port or departs from port. Nhưng anh nhắc lại một nguyên tắc lớn, mới kiểm tra thực tế phải theo SMS của tàu, checklist của bridge, maker manual của steering gear và lệnh của master. But I will repeat one major principle. Every actual test must follow the vessel SMS, the bridge checklist, the steering gear maker's manual, and the master's orders. 2E không làm việc riêng lẻ ở đây, mà phải phối hợp chất với bridge CE và khi cần là electrician và duty engineer. The 2E does not work alone here but must coordinate closely with the bridge, the CE, and when needed the electrician and duty engineer. First, let's talk about the purpose of pre-arrival and pre-departure steering gear testing. Mục tiêu không phải chỉ để tick vào checklist. The purpose is not merely to tick a checklist. Mục tiêu là xác nhận hệ lái phản ứng đúng, nguồn điện sẵn sàng, power unit khỏe, alarm lành mạnh, bridge control và local control thông suốt
và emergency steering arrangement sẵn sàng khi cần. The purpose is to confirm that the steering system responds correctly, power supply is available, power units are healthy, alarms are functioning, bridge control and local control are effective, and the emergency steering arrangement is ready when needed. Nghĩa là phải xác nhận cả phần cơ khí, thủy lực, điện, điều khiển và con người phối hợp với nhau. That means we must confirm the mechanical, hydraulic, electrical, control, and human coordination aspects all together. Chính xác. Exactly. Next, let's discuss the roles of the bridge and engine department in this test. The bridge is the place where control commands are applied and rudder response is confirmed according to the navigational checklist. The engine department is responsible for the technical condition of the steering gear, power supply, hydraulic system, alarms, and local or emergency arrangement. The 2E is the link between both sides, ensuring that the bridge does not test blindly and that the engine room does not prepare in silence. Standard step-by-step procedure. Step 1. Confirm timing and operating conditions. First, you must know whether this is a pre-arrival check or a pre-departure check. Pre-arrival usually focuses on readiness before standby engine, pilot boarding, or entry into maneuvering waters. Pre-departure is usually linked to the bridge departure checklist and confirms that the ship has adequate steering capability before leaving berth or anchor. You must confirm with the bridge when they want to test, so the engine department can prepare at the right time. Step 2. Review the checklist and existing condition. Before going down to the steering gear room, you must check whether any defect is still open. For example, leakage, false alarms, unstable power units, high oil temperature, or mismatched local indicators. If there is any limitation, the bridge must know in advance and must not discover it only when the ship is about to maneuver. Step 3. Organize coordination and communication. This is a step I take very seriously. You must identify who is on the bridge, who is in the steering gear room, who is in the ECR if needed, and who is the main person relaying instructions. Communication means must be clear, testable, and on the correct channel. When many people are involved, the command path must be single and clear. The bridge should not give simultaneous instructions to 3 different people. Step 4. Check steering gear room safety before the test. Once inside the steering gear room, the first task is to assess overall safety. Check housekeeping, lighting, escape routes, decks free from oil slip hazards, guards in place, and no obstruction around moving parts. You do not test a steering system in a room where someone standing near the ram may trip and fall. Step 5. Check technical condition before accepting the test order. Confirm that hydraulic oil level and condition are normal. Confirm there is no abnormal leakage at the ram piping, flanges, seals, or power unit. Confirm that power supply and control supply are available. Confirm that the required power units as requested by the bridge or master are ready. Confirm that the alarm panel shows no unresolved abnormal condition. Step 6. Inform the bridge that the system is ready for testing. Once ready, you must report clearly and not remain silent expecting the bridge to guess. A standard phrase may be, bridge, steering gear room, steering gear ready for pre-arrival test, or bridge engine department confirms steering gear ready for pre-departure test. Step 7. Carry out the functional response check according to the bridge checklist. At this stage, the bridge will apply the steering commands according to the vessel checklist. Your duty in the steering gear room is to confirm that the mechanical and hydraulic response is stable, with no abnormal noise, vibration, hunting, pressure fluctuation, or new leakage. You do not only check whether the rudder moves, but whether it moves healthily. Step 8. Check control modes and changeover capability. A good test does not confirm only normal bridge control. It must also confirm that the control modes and changeover arrangements operate correctly according to the ship design and the applicable checklist. You must monitor local indicators, mode selectors, feedback consistency, and the clarity of communication during the changeover. Step 9. Confirm related alarms and protective indications. If the vessel checklist requires it, you confirm alarm indications and the healthy status of power supply, control power, oil level, and related condition monitoring. This is where the 2E must stay alert, because some systems may still steer apparently well while a background alarm is already indicating an unhealthy condition. Step 10. Confirm emergency steering arrangement readiness. Before arrival or departure, a full drill is not always required every time, but the 2E must know whether the emergency steering arrangement is ready and whether the communication route is effective according to vessel procedure. If the vessel requires functional confirmation of local or emergency mode in the checklist, you must coordinate closely to verify it correctly
without compromising maneuvering safety. Step 11. Report completion and steering system status. When the test is finished, you must report clearly to the bridge. For example, bridge, steering gear test completed. Steering gear operational and ready for service. If there is any limitation, you must state it immediately. For example, one power unit available with limitation under monitoring or minor leakage observed, system remains operational, Chief Engineer informed. Step 12. Record and follow up. Finally, everything must go into the records. Recorded in the bridge checklist, engine log, steering gear test record, or PMS defect list according to the vessel's rules. If there is a minor abnormality, do not let it sink into memory. It must be clearly followed up. Special points for pre-arrival. For pre-arrival, the focus is readiness before maneuvering. You must ensure that before the pilot boards or before entering restricted waters, the bridge knows the condition of the steering gear, how many power units are available, and whether any defect is under monitoring. Put simply, before the ship needs sharp steering, the engine department must confirm that the steering system holds no surprises. Special points for pre-departure. For pre-departure, the focus is prove capability before the ship moves. That means the bridge does not only hear you say everything is fine, but must have an actual test and real confirmation. Before departure, the 2E must pay particular attention to power supply, power unit selection, control mode, and any standing alarms. Engine room bridge, confirm steering gear ready for pre-departure test. Bridge engine room, steering gear ready for pre-departure test. Commencing steering test, stand by in steering gear room. Standing by in steering gear room. Confirm rudder response normal. Rudder response normal. No abnormal noise, vibration, or leakage observed. Confirm steering gear operational and ready for service. Steering gear operational and ready for service. Decoy asks. Hao Si Thing answers. Tang, Tai Sao pre-arrival steering gear check quan trung. Tang, why is the pre-arrival steering gear check important? Vì trước khi tàu vào vùng điều động, bridge phải biết chắc hệ lái sẵn sàng, phản ứng đúng, và không có hạn chế kỹ thuật chưa được thông báo. Because before the ship enters maneuvering waters, the bridge must be sure that the steering system is ready, responds correctly, and has no technical limitation that has not been reported. Taught, good. Trong steering gear room 2E không chỉ nhìn cái gì. In the steering gear room, what does the 2E not only look at? Em không chỉ nhìn bánh lái có phản ứng hay không, mà còn nhìn leakage, hydraulic pressure behavior, vibration, abnormal noise, oil condition, alarm status, và độ ổn định của hệ thống. I do not only look at whether the rudder responds, but also at leakage, hydraulic pressure behavior, vibration, abnormal noise, oil condition, alarm status, and overall system stability. Đó mới là câu trả lời của hai em anh. That is the answer of a strong 2E. Sau khi test xong, bước nào bị nhiều người xem nhẹ nhất? After the test is completed, which step is most often underestimated? Là bước báo cáo rõ tình trạng hệ lái cho bridge và ghi chép đầy đủ vào hồ sơ, kể cả khi chỉ có bất thường nhỏ. It is the step of clearly reporting the steering system status to the bridge and recording it fully, even if only a small abnormality was found. Chọn bài, exactly right. Đây là bản trả lời mẫu để em dùng trong phỏng vấn hoặc khi PSC hỏi. Here is a model answer you can use in an interview or when PSC asks. Pre-arrival and pre-departure steering gear testing shall be carried out in accordance with the vessel SMS, bridge checklist, maker's instruction manual, and the master's standing orders. The second engineer coordinates with the bridge, confirms that the steering gear room is safe, verifies hydraulic oil level and condition, checks for leakage, confirms power supply and power unit readiness, and ensures that no unresolved alarm or defect affects steering availability. During the test, the bridge carries out control checks according to the vessel procedure, while the engine department monitors mechanical, hydraulic, and electrical response in the steering gear room. After completion, the second engineer reports steering gear condition clearly to the bridge, including any limitation, and records the result in the relevant checklist and engine records. Meonyokyo CE Koi. CE Koi has a handy little formula to help remember the key steps. Coordinate, confirm, check, communicate, close out. Remember this formula from me. Coordinate, confirm, check, communicate, close out. Coordinate la phối hợp với bridge truck. Coordinate means synchronize with the bridge first. Confirm la saknyan điều kiện kỹ thuật và an toàn. Confirm means verify technical and safety condition. Check la theo dõi phản ứng hệ lái trong bài test. Check means monitor steering response during the test. Communicate la bao rõ ràng mọi kết quả và hạn chế. Communicate means clearly report every result and limitation.
Close out là ghi hồ sơ và mô follow up nếu có defect. Close out means complete the records and open follow up if there is any defect. Thành, trước khi tàu vào cảng hay rồi cảng, steering gear test không phải là thủ tục giấy tờ. Thành, before arrival or departure, the steering gear test is not a paperwork ritual. Nó là lối cam kết giữa bridge và engine rang, con tàu vẫn còn tay lái thật. It is the commitment between bridge and engine that the ship still has a real steering hand. Rõ Chief, understood Chief. Em sẽ luôn phối hợp với bridge rõ ràng, xác nhận điều kiện kỹ thuật trước khi test, theo dõi phản ứng hệ lái trong steering gear room và báo cáo trung thực sau khi hoàn tất. I will always coordinate clearly with the bridge, confirm technical condition before the test, monitor steering response in the steering gear room, and report honestly after completion. Tốt, đó mới là phong cách của một 2E giữ cho tàu không chỉ chạy được mà còn điều động được an toàn. Good, that is the style of a 2E who ensures the ship not only moves, but also maneuvers safely.